Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hồi còn ở Sài Gòn, cháo ếch Singapore là một trong những món ăn đường phố mình rất thích. Trời mưa lạnh mà ghé quán cháo ếch xì sụp cháo nóng, cay ấm là bao nhiêu mệt mỏi đều tan biến. Hôm nay mình xin chia sẻ lại cách làm món cháo ếch đặc biệt này nha. Đây là công thức mình làm rất nhiều và giống vị ngoài hàng nhất. Nào mời các bạn cùng vào bếp với mình nha. Mời các bạn xem qua thành phần nguyên liệu trước khi làm. Bạn cũng có thể tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng dưới phần mô tả của video. Đầu tiên mình nấu cháo trước nha các bạn. Mình dùng 100g gạo và 25 đến 30g nếp. Tỷ lệ 8 phần gạo và 2 phần nếp. Nếu các bạn thích ăn dẻo hơn thì mình có thể tăng thêm phần gạo nếp. Gạo này mình đem đi vo sạch và để ráo. Giờ thì mình cho vào chảo để rang nè. Rang trên lửa dưới trung bình một chút để gạo không bị cháy nha các bạn. Rang đến khi nào gạo chuyển màu hơi đục như thế này là được rồi. Tiếp theo thì mình chuẩn bị một cái nồi. Cho vào đây 1,7 lít nước. Cho hết gạo vừa rang vào nấu nha. Thêm vào một chút muối. Mở lửa lớn cho cháo mau sôi. Lúc đầu thì mình đảo đều tay như vậy. Đợi đến khi nước sôi rồi thì mình giảm lửa nhỏ để gạo nó có thời gian nở bung hạt ha. Các bạn nhớ thỉnh thoảng đảo nhẹ để cháo không bị xích đáy nha. Lúc bận rộn thì các bạn có thể nấu cháo bằng cơm nguội. Cứ cho thẳng cơm nguội và nước vào đun sôi cho đến khi hạt gạo nhừ và bung ra là được ha. Cho vào đây thêm một nắm lá dứa nữa cho thơm nè. Cháo ếch thì không thể thiếu vị ấm nóng của gừng nha các bạn. Mình dùng ở đây là 5 đến 10g gừng. Nếu các bạn không muốn ăn quá cay nóng thì mình có thể giảm bớt lượng gừng ha. Gừng thì mình cắt lát ra, sau đó cắt thành sợi như thế này ha. Tỏi thì mình dùng 2 tép vừa, đập dập và băm nhuyễn. Hành tím thì mình dùng nửa củ lớn, cũng băm nhuyễn ra ha. Hành lá thì mình cắt khúc dài khoảng 2 đốt ngón tay để lát nữa mình cho vô tổ ếch thành phẩm. Cháo ếch phải ăn với hành lá sống mới đúng bài nha các bạn. Trộn hành với nước sốt nóng, hành lá mềm và rất là ngọt, vô cùng hợp luôn. Mình thêm vài trái ớt nữa cho thơm cay nè. Mình cắt ra ha. Bạn nào không ăn ớt được thì mình bớt lượng ớt nha. Món này phải có thêm ớt khô. Mình dùng khoảng 8 đến 10 trái, rửa cho sạch bụi ha. Đùi ếch này thì mình đã rửa sạch với muối và giấm, sau đó để ráo. Bây giờ mình cắt đôi ra. Mình sử dụng ếch đông lạnh nên thịt ếch không được dai như là thịt tươi nha các bạn. Ở Việt Nam các bạn ra chợ mua ếch sống và nhờ người bán làm sạch để cho tiện ha. Với 8 cặp đùi ếch 900g này mình ướp với những gia vị sau: 2 muỗng canh dầu hào, 1 muỗng cà phê đường, 1 muỗng cà phê tiêu, 2 muỗng cà phê dầu mè, 2 muỗng cà phê rượu nấu ăn. Rượu nấu ăn là một nguyên liệu của người Hoa giúp món ăn ngon hơn và có mùi thơm rất đặc trưng. Bạn nào không có thì mình có thể thay thế bằng rượu trắng nha. Cuối cùng là thêm 1 muỗng cà phê bột bắp. Bột bắp sẽ giúp ếch dễ bám và giữ chặt gia vị trên thịt nha các bạn. Mình trộn đều lên và để khoảng 30 phút cho thịt ếch thấm gia vị ha. Mình pha nước sốt để lát xào với ếch nha các bạn. Cho vào đây 4 muỗng cà phê nước tương, 4 muỗng cà phê dầu hào, 4 muỗng cà phê hắc xì dầu, 1 muỗng cà phê tiêu, 1 muỗng canh rượu nấu ăn, thêm nửa cúp nước hòa tan, 4 muỗng cà phê đường, pha luôn 1 muỗng canh bột bắp hoặc là bột năng với 2 muỗng canh nước để lát nữa mình cho vào cuối cho nước sốt có độ sánh nha. Tiếp theo thì mình đi xào ếch luôn nè. Cho vào chảo 1 muỗng canh dầu ăn. Cho hành, tỏi, ớt vào mình phi lên cho thơm.
Khi hành tỏi đã dậy mùi thơm thì mình cho ớt vào đảo đều. Sau khi ớt đã áo đều hành tỏi thì mình cho hết cái phần nước ướp ớt vào luôn ha. Xào sơ cho thịt ếch nó săn lại. Bây giờ thì mình cho nước sốt đã pha sẵn lúc nãy vào. Cho nước nó ngập thịt ếch như thế này. Mình để lửa trung bình cho ếch thấm đều gia vị và lên màu hết các bạn. Màu nâu đậm này là màu của hắc xì dầu đó các bạn. Nếu các bạn thấy màu ếch nó nhạt quá thì mình có thể cho thêm 1 muỗng canh hắc xì dầu nữa nếu thích nha. Trong quá trình rim thì mình đảo sơ cho ếch thấm đều. Rim đến khi nước sánh lại và còn xăm xắp như thế này là được. Mình cho bột bắp đã pha lúc nãy vào để phần nước sốt sánh quyện và hấp dẫn hơn ha. Cho vào từ từ từng muỗng và lắc đều cho đến khi đạt được độ sánh mong muốn thì mình rim tí xíu nữa rồi mình tắt bếp luôn. Wow, nhìn hấp dẫn chưa nè các bạn ơi, thơm thiệt là thơm luôn đó. Trở lại với nồi cháo, cháo đã chín như thế này là được rồi. Vớt lá dứa ra nè. Lưu ý là trong lúc nấu thì mình khuấy đều cho cháo nó nhuyễn ra nha. Mình không cần phải xay cháo đâu nha các bạn. Múc cháo nóng ra tô dùng với ếch thôi các bạn ơi. Rắc thêm một ít mè rang nữa. Cho thêm một chút dầu mè cho thơm. Mình cho thịt ếch ra tô. Một tô ngoài hàng người ta bán khoảng 2 con ếch, có cả phần thân trên luôn. Trời mưa lạnh lạnh hoặc là mùa đông, các bạn làm món ăn này cho cả nhà cùng thưởng thức, bảo đảm thích mê luôn nha. Thịt ếch mềm thơm, có màu nâu đỏ rất đẹp, thấm đều gia vị. Vị cay của ớt, nóng ấm của gừng, gia vị đậm đà hòa cùng vị ngọt tự nhiên từ đùi ếch. Ăn với cháo nóng thơm lá dứa nè, bắt vô cùng luôn các bạn. Có thể ăn với bánh mì hay cơm cũng được nha. Chúc các bạn thành công với món cháo ếch Singapore này nha. Nếu thích cách mình chia sẻ, cho mình một like và chia sẻ cho bạn bè cùng xem. Nhớ bấm đăng ký và bấm vào biểu tượng cái chuông để đón xem nhiều video mới trên kênh của mình nha. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabinhdương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha.